Đoạn trích hay về quyển sách Mentor, từ sinh viên chất đến nhân sự chiến của Lê Công Minh. Phần 1. Về việc bắt đầu hành trình sự nghiệp, đừng chờ đợi một công việc hoàn hảo hay thời điểm lý tưởng để bắt đầu. Sự nghiệp giống như một bức tranh, bạn phải cầm cọ lên và vẽ những nét đầu tiên, dù đôi khi chỉ là những đường nguệch ngoạc. Chính những bước đi đầu tiên, dù nhỏ bé, sẽ dẫn bạn đến những khung cảnh lớn hơn mà bạn chưa từng tưởng tượng. Bắt đầu sự nghiệp. Đoạn này truyền cảm hứng bằng hình ảnh bức tranh, ai mà không muốn tự tay vẽ nên tương lai. Nó khiến bạn tự hỏi, liệu nét cọ đầu tiên của mình sẽ mở ra điều gì bất ngờ. Để tham khảo thêm, bạn có thể tìm mua sách ở bên dưới giỏ hàng.